Xin chào mọi người. Trong video này thì mình hướng dẫn mọi người cách để cài đặt một cái plugin GitLab cho thằng Jenkins. Thì mình phải có cái thằng plugin GitLab này thì mình mới có thể tích hợp thằng Jenkins với thằng GitLab được. Thế thì đây là giao diện Jenkins lúc mới bắt đầu vào. Thế thì bây giờ các bạn hãy vào cho mình cái phần này, Manage Jenkins này. Đấy, xong rồi vào phần Manage Plugin. Ok. Sau đó ở cái phần Available nhé, các bạn bấm vào cái tab Available nhé. Các bạn search cho mình thằng GitLab. Đấy. Thì ở đây các bạn có thể thấy là các bạn lấy luôn cho mình cái thằng đầu tiên này. Đó. Và các bạn install without restart cho mình GitLab này nhá. GitLab đầu tiên này. Kích vào. Thì bạn đợi một lúc nó sẽ install cho mình. Đấy. Các bạn có thể thấy là tất cả các cái thứ install đã được success hết rồi. Và sau khi install xong, đây, đợi tí. Thằng này vẫn đang installing. Đó, ok. Tất cả đều đã thành công rồi này. Thì sau khi install xong thì các bạn go back to topic. Đó. Như vậy là chúng ta đã cài đặt xong cái plugin cho GitLab rồi đấy.